Thuộc thể loại hành động với hàng loạt những tình tiết ngạt thở, nhưng The K2 vẫn không thiếu những khoảnh khắc ngọt ngào và siêu lãng mạn của cặp đôi chính. Hơn nữa, Chang Wook và Yoona chưa từng hợp tác trong bất kỳ dự án nào trước đó, càng khiến khán giả bất ngờ hơn với sự bùng nổ phản ứng hóa học của cả hai trong phim. Không chỉ nhận được tình cảm của đông đảo khán giả, mà làn sóng ủng hộ Chang Wook và Yoona đến với nhau cũng trỗi dậy mạnh mẽ. Cộng với mối quan hệ thân thiết đằng sau ống kính, tin đồn hẹn hò của hai ngôi sao râm ran đến tận sau khi phim kết thúc. Mới đây trả lời phỏng vấn tờ Domain, Chang Wook không ngần ngại đề cập đến vấn đề nhạy cảm này. Mỹ Nam 29 tuổi chia sẻ: "Tôi luôn dành sự quan tâm nhất định đến các bạn diễn nữ, bởi việc tạo ra không khí thoải mái, không ngượng ngùng trên trường quay sẽ nâng cao hiệu quả hợp tác. Điều này thu hút sự quan tâm của khán giả, nhưng đồng thời cũng dẫn đến hiểu lầm không đáng có. Giữa tôi và Yoona thực sự không có bất kỳ quan hệ đặc biệt nào, ngoài việc là những người anh em tốt trong công việc." Đây không phải lần đầu tiên Chang Wook vướng phải tin đồn hẹn hò với bạn diễn nữ. Trước đó, anh và Park Min Young cũng được khán giả nhiệt tình ghép đôi bởi sự phối hợp diễn xuất quá ăn ý của cả hai trong Healer. Khi đó, nam diễn viên cũng phải lên tiếng phủ nhận. Song đối với một bộ phận người hâm mộ Chang Wook, Park Min Young vẫn là người tình màn ảnh tuyệt vời nhất của anh.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích, hãy like và share. Và đừng quên bấm đăng ký để theo dõi thêm nhiều video hấp dẫn hơn của chúng tôi. Xin chào và hẹn gặp lại.